Chào mọi người quay lại với kênh Admin Review của mình nhé. Kết thúc tập 36, sau khi bị trúng công kích của Thi Vu, làm cho ý thức của Long Hạo Thần dần trở nên mơ hồ. Lúc này, bên tai hắn chỉ vang lên âm thanh của Thi Vu, đó là nhanh chóng giết chết Hạo Nguyệt, kèm theo lời nói về những tội ác mà trước đây Hạo Nguyệt đã gây ra. Về phía Long Hạo Thần, biết lần này bản thân đã rơi vào nguy cơ sinh tử, nếu không nhanh chóng thanh tĩnh trở lại, thì rất có thể bản thân cùng với Hạo Nguyệt sẽ mất mạng tại đây. Thế nên, Long Hạo Thần không bận tâm đến việc tiết kiệm linh lực nữa. Hắn vội vàng nâng lên Quan Diệu Thuẫn Bài để ngăn cản lại hiệu quả của ma pháp hắc ám vong linh, sau đó cầm kiếm chỉ thẳng mặt Thi Vu nói: Hạo Nguyệt là đồng bạn của ta, dựa vào cái gì mà ta phải tin tưởng một Thi Vu như ngươi? Nhìn thấy hành động này, Thi Vu liền biết, ý định khuyên bảo Long Hạo Thần rời đi đã không thể thực hiện được. Thế nên nó không nói thêm lời nào nữa, mà lập tức đọc một đoạn chú ngữ khó hiểu. Theo đó, những đám xương cốt khô lâu mà trước đó Long Hạo Thần đã giết, bỗng dưng hội tụ thành một con khô lâu vương siêu to khổng lồ. Ngay khi khô lâu vương vừa được hình thành, nó lập tức vung cốt đao hướng Long Hạo Thần chém xuống. Đối mặt với cốt đao khổng lồ đang chém xuống, Long Hạo Thần không chút chủ quan, Quan Diệu Thuẫn Bài trong tay lập tức được hắn nâng lên đón đỡ, đồng thời chém một đạo quang trảm kiếm về phía khô lâu vương. Thế nhưng dưới một kích kia vẫn làm cho cánh tay của Long Hạo Thần cảm thấy tê dại, mà trên mặt Quan Diệu Thuẫn Bài cũng xuất hiện vô số vết rạn nứt. Mà Thi Vu đứng trên quan sát, thấy dưới một kích đó Long Hạo Thần không có chết, thế là quyền trượng trong tay nó vung lên. Theo đó, một chùm sáng màu đen từ quyền trượng bay ra rơi vào khô lâu vương, lập tức làm cho phòng ngự và sức công kích của khô lâu vương bạo tăng. Rồi khô lâu vương lại lần nữa vung cốt đao lên hướng Long Hạo Thần chém tới. Nhưng lần này Long Hạo Thần lại không thể ngăn cản thành công được, mà lại bị đánh bay ra sau, đến mức phải lăn mấy vòng trên mặt đất thì mới dừng lại. Thấy thế, trên mặt Thi Vu hiện rõ vẻ khinh thường. Lúc này, Thi Vu cũng không có để ý đến Long Hạo Thần nữa, vì nó nghĩ rằng chỉ một lát nữa thôi là khô lâu vương sẽ giải quyết xong. Còn bản thân nó thì chăm chú nhìn vào hang động mà Hạo Nguyệt đang tiến hóa, trong đầu không ngừng suy nghĩ, không biết bản thân có thể giết chết được ma thần kia không? Nếu như giết chết được ma thần kia, sau khi hấp thu máu huyết xong, thì sức mạnh của nó sẽ tăng đến mức nào? Trong lúc Thi Vu đang mơ tưởng hão huyền, thì ở bên dưới Long Hạo Thần đang chật vật né tránh công kích của khô lâu vương, mà không dám đối cứng với nó như trước nữa. Chật vật né tránh như vậy, Long Hạo Thần cũng biết đó không phải là một cách hay, nếu cứ kéo dài như thế này, thì đến khi linh lực khô cạn, bản thân phải chết ở đây là không thể nghi ngờ. Thế là Long Hạo Thần liền thu lại Quan Diệu Chi Thuẫn, rồi lấy ra thêm một thanh trường kiếm nữa. Sau đó, Thánh Dẫn Linh Lô ở trong ngực Long Hạo Thần phát ra một đạo quang mang màu trắng hướng Thi Vu cuốn tới, rồi lập tức kéo nó đến gần bản thân mình. Mà Thi Vu đột nhiên bị trói buộc kéo đi như vậy, làm cho nó cảm thấy hoảng loạn. Lập tức nó dùng mọi cách để thoát khỏi trói buộc, nhưng tất cả đều vô dụng. Thế là nó liền điều khiển khô lâu vương hướng Long Hạo Thần đánh tới. Đối mặt với công kích lần này của khô lâu vương, Long Hạo Thần không có né tránh như trước nữa, hắn lập tức thi triển ra Thăng Thiên Trận để ngăn cản. Rồi kế tiếp đó lại thi triển ra kỹ năng thánh kiếm hướng Thi Vu đâm tới. Mà Thi Vu lúc này cũng không có cách nào ngăn cản được đòn tấn công của Long Hạo Thần, nên liền bị một kiếm đâm xuyên ngực. Theo đó khí tức trên người nó liền trở nên suy yếu, mà hai ngọn lửa nhỏ trong mắt nó cũng mờ nhạt đi rất nhiều. Theo việc Thi Vu bị trọng thương, thì khô lâu vương đang chuẩn bị lần nữa hướng Long Hạo Thần đánh tới, bỗng nhiên ầm ầm tan rã, hóa thành vô số xương khô rơi xuống. Xử lý xong Thi Vu và khô lâu vương, Long Hạo Thần liền nằm bẹp trên đất thở hổn hển. Hiện tại cảm giác yếu đuối đang không ngừng xâm nhập trong đầu hắn. Đúng lúc đó, một tiếng trống trầm thấp vang lên, nối tiếp đó là tiếng thứ hai, rồi đến tiếng thứ ba. Nghe thấy ba tiếng rống này, trên mặt Long Hạo Thần chợt hiện ra ý cười, vì hắn biết Hạo Nguyệt đã tiến hóa thành công. Còn về phía Thi Vu, nghe được ba tiếng rống này, nó không cam lòng ngẩng đầu lên trời gầm một tiếng nói: Các chúa tể vong linh, tại sao hiện tại các vị còn chưa tới để hủy diệt nó? Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong nội dung tập sau.